Lần đầu tiên trong lịch sử, một tên lửa siêu vượt âm được phóng trực tiếp từ tàu chiến và được công khai trước toàn thế giới. Khoảnh khắc EG-20 rời ống phóng trên mặt biển không chỉ là một cuộc thử nghiệm thông thường, mà là dấu mốc cho thấy chiến tranh hải quân đang bước sang giai đoạn mới. Với tốc độ vượt Mach 5, quỹ đạo bay thấp và khả năng cơ động ở pha cuối, EG-20 thu hẹp thời gian phản ứng của phòng thủ xuống mức nguy hiểm. Những hệ thống đánh chặn nhiều lớp vốn được thiết kế để đối phó tên lửa truyền thống có thể chỉ còn vài chục giây để xử lý tình huống. Việc Trung Quốc lần đầu đưa vũ khí siêu vượt âm lên nền tảng hải quân cho thấy công nghệ này không còn dừng ở răn đe chiến lược, mà đã trở thành mối đe dọa trực tiếp trên biển. Nếu bạn muốn hiểu vì sao sự kiện này buộc các hạm đội phải xem lại toàn bộ cách tiếp cận phòng thủ, hãy tiếp tục theo dõi. Và đừng quên đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới để cùng phân tích sâu những thay đổi đang diễn ra trên đại dương. Cuộc thử nghiệm phóng tên lửa siêu vượt âm EG-20 từ tàu chiến Trung Quốc diễn ra trong bối cảnh hải quân nước này đang đẩy mạnh hiện đại hóa toàn diện, không chỉ về số lượng tàu mà còn về chất lượng vũ khí tích hợp trên các nền tảng mặt nước. Hình ảnh và video được công bố cho thấy một vụ phóng thẳng đứng từ tàu khu trục Type 055, lớp tàu chiến cỡ lớn được xem là trụ cột trong các biên đội tác chiến hiện đại của Hải quân Trung Quốc. Việc lựa chọn nền tảng này không phải ngẫu nhiên, bởi Type 055 được thiết kế để mang theo hệ thống ống phóng thẳng đứng đa năng, cho phép tích hợp nhiều loại tên lửa khác nhau từ phòng không, chống ngầm đến tấn công mặt nước. Trong bối cảnh đó, EG-20 xuất hiện như một mảnh ghép mới, cho thấy tham vọng mở rộng năng lực tác chiến của Hải quân Trung Quốc vượt ra ngoài các khuôn khổ quen thuộc. Trước thời điểm này, các chương trình vũ khí siêu vượt âm của Trung Quốc chủ yếu gắn liền với tên lửa đạn đạo hoặc các phương tiện phóng từ trên không. Những hệ thống đó được thiết kế nhằm phục vụ mục tiêu răn đe chiến lược, tập trung vào khả năng xuyên thủng lá chắn phòng thủ tên lửa ở tầm quốc gia. Việc công khai phóng EG-20 từ tàu chiến đánh dấu một sự chuyển hướng rõ ràng, khi công nghệ siêu vượt âm không còn bị giới hạn trong vai trò chiến lược, mà bắt đầu được đưa vào môi trường tác chiến hải quân, nơi các mục tiêu có tính cơ động cao và thời gian phản ứng được tính bằng giây. Cuộc thử nghiệm được tiến hành trong khuôn khổ huấn luyện thường kỳ của Hải quân, cho thấy đây không phải là một màn trình diễn mang tính lễ nghi hay duyệt binh, mà là một bước kiểm chứng khả năng tích hợp thực tế. Hình ảnh công bố cho thấy tên lửa được phóng từ hệ thống ống phóng thẳng đứng, cấu hình quen thuộc trên các tàu chiến hiện đại. Điều này hàm ý rằng EG-20 đã được thiết kế để tương thích với kiến trúc vũ khí hiện có, thay vì yêu cầu những cải tiến quá lớn về mặt kết cấu tàu. Chính yếu tố này làm tăng đáng kể khả năng triển khai rộng rãi trong tương lai, bởi việc tích hợp một loại vũ khí mới thường bị giới hạn bởi các rào cản kỹ thuật và chi phí cải tạo nền tảng. Theo các phân tích quốc phòng quốc tế, EG-20 nhiều khả năng là một tên lửa diệt hạm siêu vượt âm, hướng tới nhiệm vụ tấn công các mục tiêu mặt nước có giá trị cao. Tốc độ được cho là vượt Mach 5, kết hợp với quỹ đạo bay thấp và khả năng cơ động ở pha cuối, khiến loại vũ khí này trở nên đặc biệt nguy hiểm trong môi trường tác chiến trên biển. Khác với các tên lửa hành trình truyền thống, vốn có thể bị phát hiện sớm và theo dõi trong thời gian dài, EG-20 được cho là rút ngắn đáng kể khoảng thời gian từ lúc bị phát hiện đến khi tiếp cận mục tiêu. Điều này đặt ra áp lực lớn đối với các hệ thống phòng thủ hạm tàu vốn phụ thuộc nhiều vào cảnh giới sớm và quy trình đánh chặn nhiều lớp. Việc lựa chọn phóng thử EG-20 từ tàu khu trục Type 055 cũng phản ánh cách Trung Quốc nhìn nhận vai trò của các tàu mặt nước cỡ lớn trong tương lai. Những tàu này không chỉ làm nhiệm vụ hộ tống hay phòng không khu vực, mà còn được kỳ vọng trở thành nền tảng mang vũ khí tấn công tầm xa, có khả năng đe dọa trực tiếp các mục tiêu chiến lược trên biển. Trong bối cảnh các nhóm tác chiến tàu sân bay vẫn giữ vị trí trung tâm trong học thuyết hải quân của nhiều quốc gia, việc sở hữu một loại tên lửa diệt hạm siêu vượt âm phóng từ tàu mặt nước mang ý nghĩa chiến lược rõ rệt. So với các loại tên lửa chống hạm đã được Trung Quốc biên chế trước đây, như EG-18, EG-20 đại diện cho một bước phát triển mới về cách tiếp cận công nghệ. EG-18 kết hợp hành trình cận âm với pha tăng tốc siêu thanh ở đoạn cuối, tận dụng yếu tố bất ngờ trong những giây cuối cùng. Tuy nhiên, mô hình này vẫn để lại một khoảng thời gian nhất định cho đối phương phát hiện và chuẩn bị đánh chặn. Với EG-20, giới phân tích cho rằng mục tiêu là duy trì vận tốc rất cao trong phần lớn quỹ đạo bay, qua đó làm giảm tối đa thời gian phản ứng của phòng thủ đối phương. Sự khác biệt này không chỉ nằm ở tốc độ, mà còn ở cách thức buộc đối phương phải thay đổi toàn bộ tư duy phòng thủ. Việc đưa EG-20 vào thử nghiệm hải quân cũng cho thấy Trung Quốc đang tìm cách giải quyết bài toán tích hợp công nghệ siêu vượt âm với các hệ thống dẫn đường và trinh sát hiện đại. Trong tác chiến trên biển, mục tiêu không đứng yên mà liên tục cơ động, thay đổi vị trí và triển khai các biện pháp gây nhiễu. Để một tên lửa siêu vượt âm diệt hạm phát huy hiệu quả, nó cần được hỗ trợ bởi mạng lưới trinh sát, chỉ huy và kiểm soát đủ mạnh, có khả năng cập nhật liên tục dữ liệu mục tiêu trong suốt quá trình bay. Cuộc thử nghiệm này nhiều khả năng không chỉ nhằm kiểm tra bản thân tên lửa, mà còn đánh giá khả năng phối hợp giữa các thành phần trong chuỗi tác chiến. Ở góc độ rộng hơn, sự kiện này phản ánh xu hướng mở rộng khái niệm chống tiếp cận từ bờ ra biển. Thay vì chỉ dựa vào các hệ thống ven bờ hoặc tên lửa đạn đạo tầm xa, Trung Quốc đang từng bước đưa các năng lực tấn công tiên tiến lên các nền tảng cơ động ngoài khơi. Điều này làm tăng tính linh hoạt trong triển khai sức mạnh và cho phép hải quân nước này tạo ra áp lực trên nhiều hướng khác nhau trong các kịch bản xung đột tiềm tàng. Dù nhiều thông số kỹ thuật của EG-20 vẫn chưa được công bố, việc thử nghiệm từ tàu chiến đã gửi đi một thông điệp rõ ràng. Công nghệ siêu vượt âm không còn là khái niệm thử nghiệm trong phòng thí nghiệm,
mà đang được đưa vào môi trường tác chiến thực tế trên biển. Đây là bước đi đầu tiên nhưng mang tính nền tảng, mở đường cho những thay đổi sâu rộng hơn trong cách các lực lượng hải quân chuẩn bị và đối phó với các mối đe dọa mới. Nếu phần 1 cho thấy bối cảnh và ý nghĩa của việc Trung Quốc lần đầu phóng thử EG-20 từ tàu chiến, thì phần 2 đi sâu vào bản chất kỹ thuật và những khác biệt cốt lõi khiến loại tên lửa này được giới phân tích đặc biệt chú ý. Dù các thông số chính thức chưa được công bố, những hình ảnh, video và mô hình xuất hiện trong truyền thông Trung Quốc cho phép các chuyên gia đưa ra nhiều nhận định về hướng phát triển của EG-20 và lý do vì sao nó được xếp vào nhóm vũ khí siêu vượt âm diệt hạm. Trước hết, điểm khác biệt lớn nhất của EG-20 so với các tên lửa chống hạm truyền thống nằm ở khái niệm tốc độ và quỹ đạo bay. Các tên lửa hành trình cận âm hay siêu thanh trước đây thường duy trì độ cao tương đối ổn định trong phần lớn hành trình, chỉ thay đổi độ cao hoặc tăng tốc mạnh ở giai đoạn cuối để gây bất ngờ. Với EG-20, nhiều phân tích cho rằng tên lửa được thiết kế để đạt và duy trì vận tốc rất cao trong phần lớn quỹ đạo, vượt ngưỡng Mach 5, đồng thời kết hợp quỹ đạo bay thấp nhằm giảm khả năng bị radar phát hiện sớm. Sự kết hợp này không chỉ làm giảm thời gian phản ứng của đối phương, mà còn gây khó khăn cho việc dự đoán điểm đánh chặn tối ưu. So sánh với EG-18, sự khác biệt trở nên rõ ràng hơn. EG-18 sử dụng mô hình hành trình cận âm để tiết kiệm nhiên liệu và mở rộng tầm bắn, sau đó tăng tốc lên siêu thanh ở pha cuối. Cách tiếp cận này giúp tên lửa khó bị đánh chặn trong những giây cuối cùng, nhưng vẫn để lộ một khoảng thời gian nhất định cho hệ thống cảnh giới đối phương phát hiện và theo dõi. EG-20, theo các nhận định hiện nay, dường như hướng tới việc xóa bỏ khoảng thời gian đó bằng cách duy trì vận tốc rất cao trong phần lớn hành trình, khiến chuỗi phát hiện và phản ứng bị nén lại đáng kể. Điều này buộc các hệ thống phòng thủ phải đối mặt với áp lực thời gian lớn hơn nhiều so với trước đây. Một yếu tố quan trọng khác là khả năng cơ động của EG-20. Vũ khí siêu vượt âm không chỉ nhanh, mà còn được kỳ vọng có khả năng thay đổi quỹ đạo trong quá trình bay, đặc biệt ở pha cuối tiếp cận mục tiêu. Trong môi trường tác chiến trên biển, nơi mục tiêu là các tàu chiến có khả năng cơ động và triển khai các biện pháp gây nhiễu, khả năng điều chỉnh đường bay theo dữ liệu cập nhật là yếu tố then chốt. Các phân tích cho rằng EG-20 được thiết kế để thực hiện những thao tác cơ động ở tốc độ rất cao, làm tăng độ bất định cho hệ thống đánh chặn và giảm hiệu quả của các giải pháp phòng thủ dựa trên dự đoán quỹ đạo. Việc phóng EG-20 từ hệ thống ống phóng thẳng đứng đa năng cũng đặt ra những yêu cầu kỹ thuật đặc thù. Tên lửa phải tương thích với kích thước, cấu trúc và cơ chế phóng của các ống VLS vốn được thiết kế cho nhiều loại vũ khí khác nhau. Điều này cho thấy EG-20 không chỉ là một mẫu thử nghiệm đơn lẻ, mà được phát triển với mục tiêu tích hợp thực tế vào biên chế hải quân. Khi một loại vũ khí siêu vượt âm có thể được phóng từ cùng hệ thống với tên lửa phòng không hay tên lửa chống ngầm, tính linh hoạt chiến thuật của tàu chiến mang theo nó sẽ được nâng lên đáng kể. Tuy nhiên, tốc độ cao và khả năng cơ động chỉ là một nửa câu chuyện. Để EG-20 phát huy hiệu quả trong vai trò diệt hạm, vấn đề dẫn đường và cập nhật mục tiêu đóng vai trò quyết định. Trong tác chiến trên biển, mục tiêu không đứng yên mà liên tục thay đổi vị trí, tốc độ và hướng di chuyển. Điều này đòi hỏi tên lửa phải được cung cấp dữ liệu mục tiêu chính xác và kịp thời, không chỉ tại thời điểm phóng mà còn trong suốt quá trình bay. Các nhà phân tích cho rằng EG-20 nhiều khả năng được tích hợp với mạng lưới trinh sát rộng lớn, bao gồm radar mặt đất, máy bay trinh sát, vệ tinh và các nền tảng cảm biến khác, tạo thành một chuỗi tác chiến liên kết. Ở góc độ kỹ thuật, việc duy trì khả năng dẫn đường chính xác ở tốc độ siêu vượt âm là một thách thức không nhỏ. Ma sát không khí ở vận tốc cao tạo ra nhiệt độ cực lớn, có thể ảnh hưởng đến cảm biến và hệ thống điện tử trên tên lửa. Khả năng xử lý dữ liệu, lọc nhiễu và ra quyết định trong điều kiện khắc nghiệt như vậy đòi hỏi trình độ công nghệ cao và mức độ hoàn thiện đáng kể. Việc Trung Quốc đưa EG-20 vào thử nghiệm từ tàu chiến cho thấy họ đang tìm cách kiểm chứng và hoàn thiện những yếu tố này trong môi trường tác chiến thực tế, thay vì chỉ dừng lại ở các thử nghiệm trên bãi phóng cố định. Một điểm đáng chú ý khác là vai trò của EG-20 trong cấu trúc tác chiến tổng thể. Thay vì hoạt động đơn lẻ, tên lửa siêu vượt âm diệt hạm nhiều khả năng được sử dụng trong các kịch bản tấn công phối hợp, kết hợp với các loại vũ khí khác để làm quá tải hệ thống phòng thủ đối phương. Trong một đòn tấn công đa hướng, EG-20 có thể được sử dụng như mũi nhọn, buộc phòng thủ phải ưu tiên đối phó với mối đe dọa tốc độ cao nhất, từ đó tạo điều kiện cho các vũ khí khác tiếp cận mục tiêu. Từ góc nhìn của đối phương, sự xuất hiện của EG-20 đặt ra bài toán mới cho phòng thủ hạm tàu. Các hệ thống phòng không hiện nay chủ yếu được tối ưu hóa để đối phó với tên lửa cận âm và siêu thanh truyền thống, dựa vào cảnh giới sớm và đánh chặn nhiều lớp. Với vũ khí siêu vượt âm, thời gian phát hiện bị rút ngắn, quỹ đạo khó dự đoán và khả năng cơ động cao khiến các giải pháp hiện tại trở nên kém hiệu quả hơn. Điều này không có nghĩa là EG-20 không thể bị đánh chặn, nhưng nó buộc đối phương phải đầu tư vào các công nghệ mới, từ cảm biến tầm xa đến các loại vũ khí đánh chặn thế hệ tiếp theo. Nhìn tổng thể, EG-20 không chỉ đại diện cho một loại tên lửa mới, mà cho thấy cách tiếp cận khác của Trung Quốc trong phát triển vũ khí chống hạm. Thay vì chỉ cải tiến dần các thiết kế cũ, họ đang thử nghiệm những khái niệm có khả năng làm thay đổi căn bản môi trường tác chiến trên biển. Cuộc thử nghiệm từ tàu chiến là bước đi quan trọng trong quá trình đó, cho thấy EG-20 đang được định hình không chỉ như một công cụ răn đe, mà như một thành phần thực sự trong năng lực tác chiến hải quân tương lai.
Việc Trung Quốc lần đầu thử nghiệm phóng tên lửa siêu vượt âm EG-20 từ tàu chiến không chỉ là câu chuyện về một loại vũ khí mới, mà còn phản ánh những thay đổi sâu sắc trong tư duy tác chiến hải quân và cân bằng sức mạnh trên biển. Khi công nghệ siêu vượt âm được đưa lên các nền tảng mặt nước cơ động, tác động của nó không dừng lại ở cấp độ kỹ thuật, mà lan rộng sang cấp độ chiến lược, buộc các lực lượng hải quân khác phải xem xét lại toàn bộ cách tiếp cận phòng thủ và triển khai sức mạnh. Trong nhiều thập kỷ, phòng thủ hạm tàu được xây dựng dựa trên giả định rằng đối phương cần một khoảng thời gian nhất định để tiếp cận mục tiêu. Các hệ thống radar tầm xa, cảnh báo sớm và đánh chặn nhiều lớp được thiết kế để tạo ra độ sâu phòng thủ, cho phép phát hiện sớm, phân loại mục tiêu và triển khai các biện pháp phản ứng theo từng nấc. Sự xuất hiện của EG-20 thách thức trực tiếp giả định này, với vận tốc siêu vượt âm và quỹ đạo bay khó dự đoán. Khoảng thời gian từ lúc mục tiêu bị phát hiện đến khi tên lửa tiếp cận có thể bị rút ngắn đến mức không còn đủ cho các quy trình phản ứng truyền thống vận hành hiệu quả. Tác động rõ rệt nhất của EG-20 nằm ở cách nó ảnh hưởng đến các nhóm tác chiến tàu sân bay. Những biên đội này vốn được bảo vệ bởi nhiều lớp phòng thủ, từ tàu hộ tống phòng không, hệ thống đánh chặn tầm xa đến các biện pháp gây nhiễu điện tử. Tuy nhiên, hiệu quả của cấu trúc phòng thủ đó phụ thuộc lớn vào thời gian và khả năng dự đoán mối đe dọa. Khi đối mặt với một tên lửa có thể tiếp cận mục tiêu trong thời gian rất ngắn và liên tục thay đổi quỹ đạo, toàn bộ hệ thống phòng thủ phải hoạt động ở trạng thái gần như tối đa ngay từ đầu. Điều này không chỉ làm tăng nguy cơ quá tải, mà còn buộc các chỉ huy phải đưa ra quyết định trong điều kiện áp lực cực lớn. Ở cấp độ chiến lược, việc đưa EG-20 vào thử nghiệm hải quân cho thấy Trung Quốc đang mở rộng khái niệm chống tiếp cận từ bờ ra biển. Trước đây, các năng lực A2S của nước này thường tập trung vào hệ thống ven bờ, tên lửa đạn đạo và các phương tiện phóng từ đất liền nhằm hạn chế khả năng tiếp cận của đối phương vào khu vực nhạy cảm. Khi vũ khí siêu vượt âm được triển khai trên các tàu mặt nước, phạm vi và tính linh hoạt của chiến lược này được mở rộng đáng kể. Các nền tảng cơ động có thể mang theo EG-20 cho phép Trung Quốc tạo ra áp lực từ nhiều hướng khác nhau, không còn bị ràng buộc bởi vị trí cố định. Một hệ quả quan trọng khác là tác động tâm lý và răn đe. Dù chưa rõ EG-20 đã sẵn sàng cho biên chế hay chưa, việc công khai hình ảnh và video phóng thử từ tàu chiến đã gửi đi một thông điệp rõ ràng. Nó cho thấy Trung Quốc không chỉ nghiên cứu công nghệ siêu vượt âm trên lý thuyết, mà đang từng bước kiểm chứng và đưa công nghệ này vào các kịch bản tác chiến thực tế. Đối với các đối thủ tiềm tàng, điều này buộc họ phải tính đến sự hiện diện của vũ khí siêu vượt âm trong mọi kịch bản xung đột trên biển, ngay cả khi chưa có thông tin đầy đủ về số lượng hay mức độ hoàn thiện. Tuy nhiên, EG-20 cũng đặt ra những thách thức không nhỏ đối với chính bên sở hữu nó. Vũ khí siêu vượt âm chỉ thực sự hiệu quả khi được hỗ trợ bởi một mạng lưới trinh sát, chỉ huy và kiểm soát đủ mạnh. Trong môi trường tác chiến trên biển, việc phát hiện, theo dõi và duy trì dữ liệu mục tiêu chính xác là bài toán phức tạp, đặc biệt khi đối phương có khả năng cơ động nhanh và triển khai các biện pháp gây nhiễu. Điều này đòi hỏi sự phối hợp chặt chẽ giữa nhiều nền tảng, từ vệ tinh, máy bay trinh sát đến các hệ thống cảm biến trên biển. Cuộc thử nghiệm EG-20 từ tàu chiến vì thế có thể được xem như một bước trong quá trình đánh giá toàn bộ chuỗi tác chiến, chứ không chỉ riêng bản thân tên lửa. Từ góc nhìn của các lực lượng hải quân khác, sự xuất hiện của EG-20 làm gia tăng áp lực phải đầu tư vào các biện pháp đối phó mới. Các giải pháp hiện nay vốn tập trung vào cải tiến tên lửa đánh chặn hoặc tăng cường năng lực radar, có thể không đủ để xử lý triệt để mối đe dọa siêu vượt âm. Thay vào đó, các quốc gia có thể phải phát triển những cách tiếp cận toàn diện hơn, kết hợp giữa cảm biến phân tán, xử lý dữ liệu nhanh và các phương tiện đánh chặn thế hệ mới. Cuộc chạy đua này không chỉ tốn kém về mặt tài chính, mà còn đòi hỏi thời gian và sự phối hợp công nghệ phức tạp. Ở mức độ rộng hơn, EG-20 phản ánh xu hướng toàn cầu trong phát triển vũ khí hiện đại, nơi tốc độ, khả năng cơ động và tính bất ngờ ngày càng được ưu tiên. Trong bối cảnh đó, các nền tảng hải quân truyền thống buộc phải thích nghi, không chỉ bằng cách nâng cấp phòng thủ, mà còn bằng cách thay đổi học thuyết và cách tổ chức lực lượng. Việc Trung Quốc chủ động đưa vũ khí siêu vượt âm lên tàu chiến cho thấy họ đang tìm cách đi trước một bước trong quá trình này, thử nghiệm những khái niệm có thể định hình lại cách tác chiến trên biển trong tương lai. Dù còn nhiều câu hỏi chưa có lời đáp, từ tầm bắn, độ chính xác đến mức độ sẵn sàng cho sản xuất hàng loạt, EG-20 đã hoàn thành một vai trò quan trọng, buộc các bên liên quan phải suy nghĩ lại về giới hạn của phòng thủ hải quân hiện tại. Cuộc thử nghiệm từ tàu chiến là dấu hiệu cho thấy công nghệ siêu vượt âm đang rời khỏi giai đoạn thử nghiệm kín và dần bước vào không gian tác chiến thực tế, nơi mỗi bước tiến công nghệ đều có thể kéo theo những hệ quả chiến lược sâu rộng. Việc Trung Quốc lần đầu công khai thử nghiệm phóng tên lửa siêu vượt âm EG-20 từ tàu chiến đánh dấu một bước chuyển quan trọng trong cách công nghệ quân sự hiện đại được đưa vào thực tiễn tác chiến trên biển. Sự kiện này không chỉ phản ánh tiến bộ về mặt kỹ thuật, mà còn cho thấy cách tư duy chiến lược đang thay đổi khi các loại vũ khí vốn gắn với răn đe chiến lược này được tích hợp trực tiếp vào các nền tảng cơ động ngoài khơi. Trong bối cảnh đó, EG-20 trở thành biểu tượng cho xu hướng đưa tốc độ, khả năng cơ động và tính bất ngờ lên hàng đầu trong chiến tranh hải quân hiện đại. Từ góc độ quân sự, việc phóng thử EG-20 từ tàu khu trục Type 055 cho thấy Trung Quốc đang tìm cách mở rộng năng lực chống tiếp cận không chỉ dựa vào các hệ thống ven bờ hay tên lửa đạn đạo, mà còn bằng các biên đội hải quân có khả năng mang vũ khí tấn công tiên tiến. Điều này làm gia tăng tính linh hoạt trong triển khai sức mạnh và tạo ra những kịch bản tác chiến phức tạp hơn cho đối phương.
Khi vũ khí siêu vượt âm có thể xuất hiện từ nhiều hướng khác nhau trên biển, không gian phản ứng của phòng thủ bị thu hẹp đáng kể, buộc các hải quân phải xem xét lại toàn bộ cấu trúc phát hiện, chỉ huy và đánh chặn. Tuy nhiên, EG-20 không phải là một giải pháp đơn giản hay tuyệt đối. Hiệu quả thực tế của tên lửa siêu vượt âm diệt hạm phụ thuộc lớn vào khả năng tích hợp với mạng lưới trinh sát, dẫn đường và kiểm soát đủ mạnh. Trong môi trường tác chiến biển đầy nhiễu loạn, việc duy trì dữ liệu mục tiêu chính xác là thách thức không nhỏ. Cuộc thử nghiệm vừa qua vì thế có thể được xem là một bước đi trong quá trình kiểm chứng toàn bộ chuỗi tác chiến, từ cảm biến, xử lý thông tin đến khả năng phối hợp giữa các nền tảng khác nhau. Ở chiều ngược lại, sự xuất hiện của EG-20 cũng đặt ra áp lực ngày càng lớn đối với các lực lượng hải quân khác. Những hệ thống phòng thủ được thiết kế cho kỷ nguyên tên lửa truyền thống sẽ phải đối mặt với yêu cầu nâng cấp hoặc thay đổi căn bản để thích nghi với mối đe dọa siêu vượt âm. Cuộc chạy đua công nghệ này không chỉ là vấn đề vũ khí, mà còn là cuộc cạnh tranh về học thuyết, tổ chức lực lượng và khả năng ra quyết định trong điều kiện thời gian bị nén chặt. Nhìn rộng hơn, EG-20 cho thấy chiến tranh hải quân đang bước vào giai đoạn mà mỗi bước tiến công nghệ đều có thể làm thay đổi cách các quốc gia đánh giá rủi ro và an toàn trên biển. Dù còn nhiều thông số chưa được công bố, việc Trung Quốc đưa vũ khí siêu vượt âm lên tàu chiến đã đủ để gửi đi một thông điệp rõ ràng, môi trường tác chiến trên đại dương đang trở nên nhanh hơn, nguy hiểm hơn và khó đoán hơn. Nếu bạn muốn tiếp tục theo dõi và hiểu sâu hơn về những vũ khí, chiến lược và xu hướng đang định hình chiến tranh hiện đại, hãy nhấn đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới. Tại đây, chúng tôi sẽ cùng bạn phân tích từng bước đi, từng công nghệ và từng thay đổi đang âm thầm làm thay đổi cục diện trên các chiến trường hiện đại.